Nam mô Bổn sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô Phật Tổ Phật Thầy Bửu Sơn Kỳ Hương. Con đọc bài Đá trích trong đoạn thơ của Lão Bần do Đức Thầy Bần Sĩ Vô Danh xuống bút. Đá ơi, ta chính sĩ bần chèo thuyền đi khắp xa gần đó đây, hồn thiêng ta gửi núi này nhờ người gìn giữ phút giây mới còn. Hai hồn rời núi xa non, một hồn đã giữ mới còn ngày nay. Khắc trong bia đá rõ thầy, ta là bần sĩ trời xây xuống miền, trên hội chư Phật thánh tiên lãnh lệnh lâm miền để cứu ba gia. Ta đâu có nại thân ta, đã chịu cực khổ vậy mà quá lâu. Nhiều đời nhiều kiếp biết đâu, mang hồn vẫn chắc đã đâu có buồn. Nay ta quay lại nhìn tuồng, đa cưng không buồn ta khổ làm chi. Lúc nào cũng vẫn từ bi, ai xeo ai đập mà vậy thì không la. Dựng trân bia đá đậm đà, ngày nay Phật định đã mà trôi lên. Người phàm mà vẫn để kề bên, ngày nay khắc lại tuổi tên vẫn còn. Đạo bần hồn ở năm non, vẹn gìn chi cả vẫn còn tồn lại. Đá ơi, trăm đắng ngàn cay, từ đây cứng nữa mặt ai ai sờ. Muốn bỏ hay lại muốn thờ, hay là sờ ngó rồi thờ bỏ đi. Hồn ta khăng khăng một khi, thân người như đá không di không dời. Thọ tùng trời Phật đá ơi, nhờ bia đá tạc để đời sau côi. Công người tìm kiếm móc môi, khiến bàn tài chung thiệt thòi đem lên.
ân sâu nghĩa nặng nào quên. Ta là bần sĩ có tên rõ ràng, sân sân bia đá sắp hàng, mọc giữa rừng vàng bà tánh nào hay. Hướng đông hướng bắc hướng tây, gần ngày có sấm đã quay bất thường. Cảm ơn các bậc thiện lương đã đòi dựng được không thường đâu dân. Ngày nay cơ của sĩ bần xuống miền trần hạ nhiều lần lắm thôi. Ngọc ngà ba tánh bỏ trôi, ngọc hoàng xét lại xem ôi thôi rồi. Cho nên đây tới phải đổi, vị nào lãnh lệnh phải hồi thiên cung. Ta buồn phút cuối ngày cùng, ai cũng sừng hùng mà sừng ba bó tay. Nhìn xem nơi chốn trần ai, chắc đời phụng mua rồng bay mới tường. Chắc rằng tan nát như tương, không phải con cháu nhà Dương tan tành. Thế gian như sở chỉ mạnh, treo chuông trước gió hỏi đành còn không. Sĩ bần nói chuyện diện dông, nói xưa các cụ lão ông một phần. Đức ngài chọn ở non tầm, đặng mượn xác trần rào khắp bốn phương. Một tông một phái chung đường, ráng khuyên trần hạ đừng dương dấn nhiều. Hạ quân lâm quỷ nhiều yêu, chỉ có thiên điều thượng phụ ra tay. Ta đi khắp cả cho hay, miệng kêu tài ngoắc thài lại điên khùng. Trần gian gây tội muôn trùng, không biết ngày cùng mà trời xử hay sao. Lớp tàn lớp tật bệnh đau, chúng sanh cái miệng bào hao lắm lời. Chê bai trời Phật cười thời, các ông tiền bối mở lời không tin. Nghe mà xây cất chùa dinh, bỏ mất tâm mình
gốc Phật linh môn. Tâm linh là một cái cồn, đền thờ cha mẹ bảo tồn hồn ta. Ngất ngơ ngất ngả kia cả cây lũ ác quái tà ma hết rồi. Phật trời trong đời than ơi, xài đủ chưa gì, ôi thôi hạ miệng. Lớp thần lớp thanh Phật tiên, xuân như bông trắng nơi miền biết chưa. Người đặt biệt để thất thư, nói hoài, nói mãi, sao chưa nín thầm. Thấy đời ta muốn điếc câm, lạnh lình gan bầm, ruột heo từng cơn. Khuyên dân chung lại giận hờn, vì như ta đã khai đường ai nghe. Đổi mùa tái tiết đây nè, thần thánh trời rục mà ai che chở mình. Đêm về ở tầng non linh, để trên xét việc rồi trình ra đi. Thương thay trần hạ vậy thì mê trần đâu biết đầu trị cái đời. Thành suy dinh nhục người ơi, giật đổi sao dời, ai biết được đâu. Nay ta gần tới về tâu, lại xin Thượng Đế ít cầu dưới phàm. Con nay dù khổ vẫn cam mà, mong đời xưa đổi đây làm thiện lương. Không ai nhắc chẳng tỏ tường, chùa thì sự sai thường thường khuyên răng. Lý kinh không chịu thượng hằng, còn phải sơn bù thì dân ngục trời. Phép Phật bao bùa khắp nơi, dạy đời hiền hậu đời ơi không làm. Tối ngày sanh sự lam nham mà, giải mê lấp mất việc làm hiện nhân. Không biết tiên Phật qua gần, chữ thiên chữ gì chữ thần gần bên. Hằng ngày biên chép tuổi tên, đặng tâu Thượng Đế không quên mức nào. Dân ơi chớ hỡi kêu gào, ai hiền ai dữ trời nào
chép biên. Sơ tàu về tới liền liền, ai giữ ai hiền, không xót mãi lòng. Ngày nay vũ bụi trần hồng, mấy ai cứu được mà trong nguyện cầu. Đau bận buồn khổ từ lâu, xuống miền hạ giới mang sầu mang lo. Lên trên bão phải đưa đò, lướt qua sông biển dạng trò sư ông. Đặng mà cứu tổ cứu tâm, một lòng một dạ dài công đức ngài. Chí thành bút mực đừng phai, xuống trần cô nhớ đừng dài của trần. Đa ơi ta chính đạo bần, mùi thơm bát ngát xa gần hương chung. Mấy ai hiểu được ngài cùng, chê người điên khùng lấp lại làm chi. Nam mô Đức Phật Mâu Ni, chân dùm chợn bước lần đi hằng ngày. Không hèn không hạ trần ai, không xin của chung không dạy của người. Khổ đau thân thể vui tươi, xác thân cực khổ hồn thời yên vui. Ngày nay đạo lý nêm mùi, Phật biểu ta cùi chờ có lầy lan. Chờ trong trời lập khải hoàng, ta về an nghỉ rừng vàng thơm lấy. Chắc rằng nhất định chỗ này, lão tiều đã gửi Phật Thầy chứng minh. Nay mai sấm nổ ình ình, khai thiên lập lại dân tình ai khôn. Giữ thân giữ xác giữ hồn, ngày đêm về hết chỉ tồn núi non. Bao năm xác thể mỏi mòn, công lao tu tập mới tồn ngày nay. Ráng người ba tánh gái trai, học thì ráng học mực mài thâu canh. Tiếng thơm hiền hậu quá lành, danh bay khắp cả chị anh vui dày. Muôn năm chẳng thấy cảnh này, ráng tu rồi thấy chớ chạy chớ lo. Rộng cù ở tầng hang sâu,
có lệnh của Phật rồi hầu bay lên. Tuy bần không có tuổi tên, đa ơi muôn thuở chẳng quên phúc nào. Nhìn bia đã biết nói sao, rưng rưng nước mắt ta chào ta đi. Tai nghe dân dặn vậy thì sư ông đã bảo thời kỳ con xa. Con ơi nói gót phổ đà, làm sao dựng chân về nhà thương quân. Bỏ quên trần hạ đừng sơn, ngồi đâu tu đó còn hơn ngọc ngà. Dựng tâm mà như đá kia cà, ngàn muôn trăm cũng Di Đà được lên. Đất trời lòng lòng không quên, ghi ơn bàn đức từng tên tuổi phàm. Ta còn lãnh việc phải làm, hồn thiên đã giữ ta cam yên rồi. Còn hai hồn phụ đi thôi, được không? Không được trời xôi xét dài. Thân ta phải ráng mật mài, dèn dình chi cả nhân tài thiên liêng. Giả khùng, giả dại, giả điên, đặng qua cửa ải quỷ thiên muôn trùng. Trần gian không có ông khùng, quỷ khiên mà dâu ngài cùng con đâu. Lớp thì làm giữ trời thâu, quỷ thiêu cây đứa cứng đầu hung nô. Ngày sau chết hẳn không mồ, vùi chôn lập mất hồn vô chỗ nào. Đau bần cây miệng bào hao, kiểu đây với đó mắng rào chẳng tha. Cho người biết mẹ biết cha, trong trời kính Phật trời tha mới còn. Giữ thì đóng hết núi non, hỏi trong sách sử có còn được không. Về non nước mắt long đông, ta than với đá đã ông sững sừng. Ông thương ông đã bảo đừng bao ở núi rừng thanh tịnh nghe hôn. Ra đi tổn xác mất hồn, chúng sanh nay biển mài cồn lòng đông. Ăn ở trời đất bất công,
còn xuống chi nữa bự ông xì bần. Nói hoài chung tưởng giận lân, nói xa nói gần, nói đó nói đây, nói đông mà rồi lại kêu tây. Coi chừng chết hết con mày với tao. Tu gì cái miệng bào hao, nói thiên nói địa làm sao dân tường. Bận nói có mắt không gương, có tai mà điếc biết đường nào lui. Phạm đời nay quá dễ vui, tới cơn trời phạt tôi thui mấy ngày. Câu này ta đã nói hoài, chớ nào cái miệng thầy lại chi trần. Miệng cứ muốn nói dần lân, hỏi trong ba tánh xa gần tình chưa. Đây còn những trận bão mưa, thấy rồi trời định chắc chưa có ngừng. Tâm người như thể cây rừng, lửa cháy phập phừng thiêu đốt tâm gan. Tại không mát mẻ dịu dàng, than nghèo than khóc cả làng trời ơi. Ông sao độc ác vậy thời, để tôi nghèo khó thua đời ngày nay. Thượng công mà trừng phạt không hay, tới giờ nuôi nổ đã bại ta hồi. Đá ơi sừng sừng lâu rồi, cho ta gửi chút hồn rồi ta đi. Trần gian có kẻ nhu mì, hướng về trời Phật thấy thì ít thôi. Chẳng lẽ trời đất bỏ trôi à? Tiếng ông đạo trưởng xài rồi phải đi. Một ông muốn phép vậy thì cũng là có một hoa quỳ về một ngôi. Thở than dưới đá rừng đồi, thơ này của lão ai coi rất buồn. Núi rừng đâu có tiếng chuông, thức dậy hình tuồng như kẻ khùng điên. Điên trời điên Phật đã biên, bảo ta xuống thế giả điên quân tàn. Ra đi danh tướng dịu dàng, nặng ơn đất nước quê làng của ta. Nương đâu cố gắng đậm đà,
làm tôi phò chúa sơn hà bình yên. Bần nay dân lệnh lão truyền, sự ông đưa xuống nơi miền trần gian. Sư huynh sư trưởng hai đàn, diều dần bạn vàng đi cô chúng sanh. Phạm đời ưa nói quẹo quanh, phải ráng chịu đựng hồi tanh khổ sầu. Thương trần chẳng có bền lâu, chịu còn tôi mất người hầu biết không. Không lo xây đắp đảo đồng, ăn ở một lòng mà dân chúng xót thương. Ta nhìn tâm đã là gương, ba bên bốn phía tầng tường hay chưa. Tới rồi dân chúng thất thư, nói năng thô lỗ không chừa một ai. Vậy mà xưng bậc nhân tài, xưng hô vỗ ngực ai hoài biết không. Non đồi thầy tổ chờ trông, tu hành cho vẹn trong lòng thanh thơi. Sắp đây cách biệt mọi nơi, chả nơi còn ấy đầy dơi lệ sầu. Giờ thì thức trắng canh thâu, chồng đi làm lụng mà đâu có về. Tưởng rằng phụ nghĩa phu thế, nào đâu chết ngã bên lề nước trôi. Đa ơi ta bắt hỡi ơi, con xa cha mẹ giờ ôi xa chồng. Nước dân tới núi non bồng, rửa cho sạch sẽ đầy đồng mới khai. Rừng vàng bát lượng cho ai, kim cương đa quý ngọc bay hết hồn. Nước Nam danh nổi như còn, người khôn mà giữ xác giữ hồn được coi. Mặc ai danh lợi đua đòi, chờ có tiếng còi thượng phụ ra tay. Phụng hoàng phụng lượng đã bay, cúng đồng kiều hú mừng ngày hết sầu. Long qua đại hội về châu, châu ông Di Lạc địa cầu làm vua. Từ đây thay tiết đổi mùa, đừng có khờ dại hơn thua bị lầm.
làm người phải có linh tâm, đền thờ trời Phật âm thầm đứng phải. Mưa không tạt gió không lay, giữ gìn tâm tánh ngày mai hơn vàng, thứ ta mới thấy khải hoàng. Đừng chen đừng lấn hồi đàn khó vô, ngồi nằm cũng giữ nam mô a di đà Phật đắp tổ lôi đường. Ta nay còn ở dân dương, đời ơi tỉnh dậy tầng tường mới thông. Ngồi nằm mà đi đứng đừng trong, hồn thiên cung kính sự ông Phật trời. Nào đâu chết ngợp giữa vời, đá ơi ta nói mấy lời xin lỗi. Nhìn bia đã qua sực rồi, giữ hồn tên tuổi của người ra đi. Tên phàm mà không được ai ghi, tên của trời Phật, Phật ghi đã rồi. Không danh không tự đã ơi, vô danh bần sĩ ghi rồi cảm ơn. Sao ta trở lại không sờn, ta tập mà như đã mang ơn tận người. Sừng sừng dựng lên như người, chịu mưa chịu nắng vì thời nghìn năm. Và như cục đá điếc câm, ai thù ai giết ai thăm không sờn. Cúi đầu bái tạ đáp ơn, gửi hồn mà bìa đá trong cơn hải hùng. Nam mô A Di Đà Phật.